này nó cưng quá, sợ quá nhờ. Mà đây sao con đi vào đây hả? Đi ra ngoài kia đi, tiếp cái khăn mày to mày đi vào đây. Đi mua đồ quần áo cũng đi theo. Con đây kìa, mày ấy. Con đi mua quần áo mày cũng đi theo. Không không không. Mày mua đồ không? Ừ. Con nuôi cái con bắc kia đã thấy ấy lắm rồi. Mà đâu, con đi ra chỗ khác đi, xong cứ chui vào đây. Đi ra chỗ khác đi. Đi ra chỗ khác đi. Đấy, đứng ngoài đây nha. Nhìn cái mặt ghét không? Con này là của khách gửi em hay của em? Của em đấy, của em nuôi đấy. Ôi yêu quá. Giả chào đây, giả đây. Giả đâu? Giả luôn. Xinh quá. Đẹp má, cái này đẹp má, xinh má. Cái này xinh má. Cho thắt lưng vào. Ôi giời ơi, kiếp mình ghét không? Thắt lưng xinh lắm. Dạ mẹ cháu đây nha. Ở bên này nè. Thì em sang em mua đồ. Em đang bảo xong em mua đồ mà con kia nó lấy theo kìa. Ừ đấy, con mật ghét à. Con mật ghét lắm em hết. Cho con mật kìa. Cái này bao nhiêu chị? Đây. 500 rưỡi. Vào đây. Đi mua đồ nó cũng đi theo ấy. Suốt ngày tao đi đâu mày cũng đòi đi theo ấy. Ừ. Mà ra ngoài kia ngồi xong canh nhá, xong rồi để cho đi mua đồ xong nhá, mật nhá. Thích gì? Mật. Yêu không? Đi vào đây mật. Ôi, nhiều lắm người. Tao đi mua đồ mày cũng không tha tao. Lông nó dày rồi chứ là nó không to lắm. Em dày thôi, được cái lông thôi. Mặt tính đến tắt sủng rồi mà đâu ơi. Tắt sủng à. Đi, về đi. Đi, đi. Right.
Trông trẻ à? Ừ. Có cái răng đón à? Không thì cướp chó. Chiều răng đón nhé không nhé. Chiều răng đón con nhé. Thương rồi. Thôi sướng nhỉ. Chiều răng đón nhé. Mặt bị sát sụp rồi. Mua được bao nhiêu ạ? Mua người ta mượn rồi. À, đây. Mượn á? Thế thì nó cách khỏi nhà. Ồ, thân, cảm giác bị thất sủng thế nào con? Hả? Trời ơi, ngày xưa đi ra đường ai người ta cũng để ý nhỉ? Không, bây giờ người ta để ý hết em Moon rồi. Không ai quan tâm đến mặt nữa rồi. Khổ thân. Nhá. Mệt quá đúng không? Mệt quá à? Này, đi bộ yếu lắm nhá. Đi bộ cũng một tí rồi cũng làm thở hồng hồng ấy. Quay cái mặt đây coi. Mình tập thể dục đi nhá. Chỉ có tập thể dục đi, yếu lắm rồi. Thất sủng rồi, thất sủng rồi. Khổ thân, thôi nói đùa thôi nhỉ. Mai vẫn thương, mai thương mật nhất nhỉ. Thương mật nhất nhá, không sao đâu. Thủy thất sủng rồi đi ra một đứa không ai để ý nó, toàn để ý Moon thôi. Ra bé âu yếm kiểu con bị bơ vơ thôi. Thân nhá, ừ, nhá, ngoan nhá, yêu mật rồi, thương mật rồi, không sao đâu nhá, không sao đâu.